Kinh tế Trung Quốc, gã khổng lồ trượt chân trên đôi giày chính mình. Ngày xưa mà thực ra chỉ mới vài năm trước thôi, có một quốc gia mang danh công xưởng của thế giới, tay làm không nghỉ, máy chạy không ngừng, GDP tăng như lên đồng, đô la đổ về như nước chảy đầu nguồn. Đó là Trung Quốc, nơi từng khiến các nước phương Tây vừa ghen tị, vừa dè chừng, vừa nhập hàng. Nhưng rồi bỗng một ngày đẹp trời, sau những cú lockdown như dằn mặt lịch sử, các đại án bất động sản như phim truyền hình dài tập và những chính sách Zero Covid quyết liệt đến mức dân còn hoảng hơn cả virus, gã khổng lồ ấy bắt đầu loạng choạng. Các bạn hãy cùng tôi đi vào sâu vào tìm hiểu nhé. 1. Tăng trưởng GDP. Từ Phi Mã thành Lết Lết, Trung Quốc từng là nhà vô địch tốc độ tăng trưởng kinh tế, đều đặn duy trì mức 6 đến 8% mỗi năm, như thể chỉ số GDP của họ uống Red Bull mỗi sáng. Nhưng từ sau đại dịch, con số đó bỗng xẹp xuống còn 4 đến 5%, có năm còn thấp hơn, như xe thể thao hết xăng giữa cao tốc. Điều nguy hiểm không nằm ở con số, mà nằm ở xu hướng dài hạn, từ bốc đầu sang dề dề, rồi có thể tắt máy giữa chừng. Nền kinh tế Trung Quốc hiện đang đối mặt với 3 cái bẫy cùng lúc: bẫy tăng trưởng thấp, bẫy già hóa dân số và bẫy nợ ngập đầu. 2. Thị trường bất động sản, bong bóng vỡ tan như bát sứ Giang Tây. Hãy nói về một biểu tượng Evergrande từng là đại gia bất động sản khiến ai cũng kính nể. Nhưng giờ đây, Evergrande vỡ nợ, tài sản bị phong tỏa, lãnh đạo bị bắt, nhà đầu tư khóc ròng. Một loạt tập đoàn lớn như Country Garden cũng lao đao. Cả ngành bất động sản, từng chiếm hơn 25% GDP, giờ đứng bên bờ vực thẳm. Tình cảnh chẳng khác nào một bữa tiệc hoành tráng kéo dài hàng chục năm, và giờ hóa đơn bắt đầu được mang ra, kèm theo cả nhân viên thu nợ. Vấn đề là, người dân không dám mua nhà mới vì sợ không được giao nhà. Doanh nghiệp không dám xây nhà vì không có người mua. Chính quyền địa phương không có tiền vì không bán được đất. Một vòng luẩn quẩn kỳ lạ, nhà không có người ở, người không có nhà ở. 3. Thất nghiệp trẻ tăng cao, tốt nghiệp xong rồi, về làm ruộng. Một trong những hình ảnh biểu tượng của năm 2024 ở Trung Quốc là lớp trẻ ôm bằng đại học đi trồng rau. Tỷ lệ thất nghiệp trong giới trẻ từng vượt ngưỡng 21% trước khi chính quyền ngừng công bố số liệu vì quá nhạy cảm. Chuyện gì xảy ra sau khi tắt đèn? Chẳng ai rõ, nhưng hễ không công bố thì người ta lại càng lo. Thế hệ Gen Z ở Trung Quốc bỗng trở thành thế hệ của sự chờ đợi, chờ việc, chờ cơ hội và chờ một phép màu. Trong khi đó, phong trào nằm yên, tang pinh, tức là từ bỏ cạnh tranh, sống đơn giản, không bon chen lại nở rộ. Một xã hội mà người trẻ không còn muốn đấu tranh để vươn lên sẽ ra sao? 4. Đồng nhân dân tệ mất giá, xuất khẩu chững lại. Đồng nhân dân tệ đang yếu đi rõ rệt, khiến hàng nhập khẩu đắt đỏ hơn, áp lực lạm phát tăng lên. Trong khi đó, xuất khẩu vốn là động cơ tăng trưởng chính lại sụt giảm, do nhu cầu toàn cầu yếu đi, căng thẳng thương mại leo thang và nhiều nước thoát chung để tìm chuỗi cung ứng khác. Chính phủ Trung Quốc đang bơm tiền, hạ lãi suất, giảm thuế, đủ mọi chiêu trò tài chính, nhưng kết quả vẫn chưa khả quan. Người dân ngại tiêu dùng, doanh nghiệp không dám đầu tư, tâm lý bất an đang lan rộng khắp xã hội như virus trong phim zombie. 5. Khủng hoảng niềm tin. Từ phố đông đến chợ quê, vấn đề kinh tế lớn nhất không nằm ở các con số, mà nằm ở tâm lý thị trường. Người dân mất niềm tin vào bất động sản, vào tương lai thu nhập, vào hệ thống tài chính, thậm chí là vào số liệu chính thức. Một nền kinh tế có thể trì trệ vì nợ nần, nhưng sẽ sụp đổ nếu mất niềm tin. Doanh nghiệp không dám mở rộng, nhà đầu tư nước ngoài tháo chạy, giới giàu tìm cách chuyển tiền ra nước ngoài bằng mọi giá, từ nhập khẩu đồng hồ Rolex đến mua quốc tịch Malta. Trong khi đó, chính phủ thì vẫn nói mọi thứ đang kiểm soát tốt, câu nói vốn chỉ khiến người ta càng lo hơn. 6. Chính sách nhà nước ra đòn mạnh, nhưng thiếu niềm tin. Trung Quốc vẫn là một nền kinh tế kế hoạch hóa theo kiểu trên bảo dưới nghe, có chọn lọc. Các chính sách cứu nền kinh tế được tung ra hàng loạt, giảm lãi suất, tăng chi tiêu công, khuyến khích tiêu dùng. Nhưng nếu lòng dân đã lo lắng, thì chính sách mạnh đến mấy cũng chỉ như nước đổ lá khoai. Thêm vào đó, việc siết chặt kiểm soát thông tin, kiểm duyệt Internet và đàn áp các công ty tư nhân như Alibaba, Tencent càng khiến môi trường kinh doanh thêm bất ổn. Nền kinh tế tư nhân từng đóng góp 60% GDP giờ đang rụt cổ như rùa gặp đông. 7. Câu hỏi lớn, Trung Quốc đi về đâu? Liệu Trung Quốc có sụp đổ? Chưa, nhưng nền kinh tế Trung Quốc đang đứng trước ngã ba đường.
hoặc là cải cách triệt để khơi lại niềm tin và năng suất đều đòi hỏi cải tổ cả hệ thống. Hoặc là tiếp tục quản lý theo cách cũ, điều sẽ khiến sự trì trệ càng kéo dài và dễ dẫn đến khủng hoảng. Một siêu cường không thể dựa mãi vào đầu tư và bất động sản. Một dân tộc hơn 1,4 tỷ người không thể sống mãi trong mô hình thắt lưng buộc bụng để phát triển. Và một chính quyền không thể kỳ vọng người dân tiêu tiền khi chính bản thân họ cũng không dám công bố tỷ lệ thất nghiệp thật. Kết thời kỳ Trung Quốc trỗi dậy đã đi qua và giờ đây là thời kỳ Trung Quốc loay hoay. Không ai phủ nhận tiềm lực, sự kiên cường và năng lực huy động của nước này. Nhưng nếu không thay đổi thì gã khổng lồ ấy sẽ tiếp tục đi trên con đường chông gai do chính mình giải đá. Mà đã là đường do mình giải thì cũng chỉ có chính mình mới dọn nổi. Vậy đó quý vị, Trung Quốc một thời là biểu tượng thần kỳ Đông Á, giờ đang vật lộn giữa những con số không còn biết tin vào đâu, những chính sách chưa cháy còn nóng hơn cả lửa, và một tương lai mà ai cũng nhìn mà chẳng ai dám nói to. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, khủng hoảng không chỉ là dấu chấm hết, nó cũng có thể là dấu chấm phẩy, để người ta suy nghĩ, dừng lại một chút, rồi viết tiếp một đoạn văn mới. Câu hỏi là, họ sẽ viết gì? Một bản tình ca cải cách, hay là tiếp tục bản nhạc nền cho một bộ phim công xưởng buồn tênh? Còn chúng ta, những người hàng xóm cầm ống nhòm ngó qua rào, thì chỉ có thể vừa lo xa, vừa cười trừ, vì kinh tế Trung Quốc hắt hơi, các nước xung quanh nhiều khi sổ mũi. Cho nên, hiểu họ để lo cho mình, không phải chuyện thừa đâu nha quý vị. Nếu thấy video này có lý, có lẽ, hoặc ít ra, có vài giây đáng để suy ngẫm, thì đừng quên like, share và ấn cái chuông kẻo YouTube tưởng mình làm tin đồn thất thiệt rồi cho mất sóng luôn đó nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong video sau, nơi chúng ta sẽ cùng soi tiếp mấy cái đồng rồng đang bay loạn trên bản đồ kinh tế thế giới. Còn ai bay mà không biết đường hạ cánh, cứ từ từ mình kể cho nghe.